Here are the questions and answers. Madame Bean, why does the National Liberation Front ask to be the sole representative of South Vietnam? Tại sao Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam muốn là người đại diện duy nhất của miền Nam Việt Nam? Muốn trả lời câu hỏi này của bạn, tôi cần phải nói về cái sự ra đời và cái vị trí của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam. To answer this question, I shall first deal about how it was born, how the National Front was born, and about its position. Từ năm 1954, trước chính sách đàn áp và khủng bố đẫm máu của chính quyền Sài Gòn và của chính phủ Mỹ đứng ở sau lưng, tất cả các tầng lớp nhân dân miền Nam Việt Nam của chúng tôi, từ công nhân, nông dân đến những người trí thức, tư sản, tôn giáo, đều để đứng lên đấu tranh để chống lại. From 1954, faced to the policy of repression and terrorism by the Saigon administration, backed by the U.S. government, all the peoples of the South Vietnamese people, from workers, peasants, to intellectuals, industrialists and traders, to religious people, all have risen up to struggle against them. Chính từ cái phong trào đấu tranh rộng rãi của nhân dân miền Nam Việt Nam, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam đã ra đời ngày 20 tháng 12 năm 1960. It was precisely from this broad movement of struggle of the whole South Vietnamese people that the National Front for Liberation of South Vietnam was born on December 20th, 1960. Nhiệm vụ của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam là đoàn kết các lực lượng yêu nước trong mọi các cái tầng lớp và ở khắp nơi trong nước và lãnh đạo cái cuộc đấu tranh đó để chống Mỹ cứu nước. It was born with the task of uniting all patriotic forces of all strata of the people everywhere in the country to lead the struggle against the U.S. aggression and for national salvation. Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam chúng tôi hiện nay thì bao gồm có 30 tổ chức và cá nhân yêu nước với nhiều khuynh hướng chính trị khác nhau, đại diện của tất cả các tầng lớp, các giai cấp, tôn giáo, dân tộc khác nhau. Có thể nói đó là tiêu biểu cho cái khối đoàn kết rộng rãi của nhân dân miền Nam Việt Nam. The NFL includes 30 various organizations and patriotic individuals with various political tendencies, and they are representatives from all the strata of the people of all walks of life, from all classes, all religious beliefs, and from all minorities, nationalities. And we can say that it represents the broad block of unity of the South Vietnamese people. Đường lối mà mặt trận chúng tôi theo đuổi là độc lập, dân chủ, hòa bình, trung lập, tiến tới hòa bình thống nhất Tổ quốc, cũng là phản ảnh các cái quyền lợi cơ bản và cái nguyện vọng tha thiết của đại đa số nhân dân miền Nam Việt Nam. The line of the NFL consists in the following: independence, democracy, peace, neutrality, and advancing towards national reunification, peaceful national reunification. And it reflects the fundamental rights and the earnest aspirations of the great majority of the South Vietnamese people. Và trên thực tế thì gần 6 năm nay thì mặt trận là cái người lãnh đạo duy nhất của phong trào yêu nước của nhân dân miền Nam Việt Nam chống lại cái sự xâm lược của Mỹ. In fact, over nearly the 6 past years, the NFL
has been the sole leader of the patriotic movement of the South Vietnamese people against U.S. aggression. Mặt trận được cái sự ủng hộ ngày càng rộng rãi và vững chắc của nhân dân. Do đó đã có đủ sức mạnh để chống lại một cách thắng lợi các âm mưu về chính trị cũng như về quân sự của chính phủ Mỹ đã tiến hành trên đất nước của chúng tôi. The NFL has enjoyed the growing support from the South Vietnamese people. That's why it could have enough strength to oppose successfully all schemes, both political and military, from that the American government is carrying on our soil. Và hiện nay trên 4/5 đất đai trên đất nước chúng tôi đó, mặt trận đã giữ quyền kiểm soát của mình và làm cái nhiệm vụ của một cái chính quyền lâm thời chăm lo về mọi mặt đời sống của nhân dân. And at present, on the 4/5 of our territory in South Vietnam, involving 10 millions of people, the NFL has the control and is playing the role of a provisional government. It is looking after the life of the people at every point of view. Vì vậy mà không phải là việc muốn hay là không muốn, mà trên thực tế và cũng trên pháp lý rất là vững chắc. Nhân dân miền Nam Việt Nam, mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam, nhân dân miền Nam Việt Nam nhìn nhận cái mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam là cái người đại diện duy nhất và chân chính của mình. Therefore, it's not a question whether one's like it or not, but de facto in the jure, the South Vietnamese people recognizes the NFL as its sole, genuine representative. After the end of the fighting, what kind of government does the National Liberation Front plan for Vietnam? Sau khi chiến sự chấm dứt, thì mặt trận sẽ thành lập một cái loại chính phủ gì ở miền Nam Việt Nam? Theo cương lĩnh của mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam, thì một trong những cái mục tiêu của nhân dân miền Nam Việt Nam là sau khi giải phóng đất nước mình ra khỏi sự xâm lược của Mỹ thì sẽ thành lập một cái chính phủ liên hiệp dân tộc dân chủ, đại diện cho mọi tầng lớp nhân dân ở miền Nam Việt Nam, để mà xây dựng một cái miền Nam Việt Nam độc lập, dân chủ, hòa bình và trung lập. According to the program of the NFL, one of the objectives of the South Vietnamese people after liberating South Vietnam from American aggression would be to set up a coalition national democratic government which is the representative of all strata of the South Vietnamese people, to ensure the building of an independent, democratic, peaceful and neutral South Vietnam. Và để thành lập cái chính phủ liên hiệp dân tộc dân chủ đó, mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam chúng tôi đề ra việc tổng tuyển cử để cho toàn dân có thể tham gia để mà bầu lấy cái chính phủ của mình. And in order to set up such coalition national democratic government, the NFL will proceed to general elections through universal suffrage so that all the people can take part in election of such government. The United States government says that the National Liberation Front is the tool of Hanoi and Peking. Is this true? Chính phủ Mỹ nói mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam là tay sai của Hà Nội và Bắc Kinh. Có đúng như vậy không?
Mọi người đều biết rằng là để che đậy cái hành động xâm lược và chiến tranh của mình, chính phủ Mỹ tìm mọi cách để vu khống cuộc đấu tranh chánh nghĩa của nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi dưới sự lãnh đạo của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam. Everybody knows that to cover up their acts of aggression and war in South Vietnam, the U.S. government seeks by every means to slander the just struggle of the South Vietnamese people under the leadership of the NFL. Nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi rất lấy làm căm phẫn trước những cái lời bịa đặt đó. Our South Vietnamese people are greatly indignant at such allegations. Khi nhân dân Mỹ đấu tranh chống lại bọn thực dân Anh, chắc rằng Washington cũng không phải là tay sai của bất cứ ai. When the American people fought against British colonialists, sure that Washington was not the tool of anybody. Nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi trước cái sự tàn sát, khủng bố, đẫm máu của quân xâm lược Mỹ, thì với cái truyền thống đấu tranh yêu nước lâu đời của mình, không cần có một cái sự xúi giục nào từ ngoài mới biết đứng dậy đấu tranh cho cái quyền lợi dân tộc thiêng liêng và cho cái quyền sống còn của mình. Faced with the bloody massacre of their people by the American aggressors, the South Vietnamese people which have a great tradition of patriotism and all-age tradition, they can't need to have any instigation from outside to rise themselves and struggle for their sacred national rights and the right to live. Do có cái ý thức giác ngộ đầy đủ về cái quyền lợi của mình, cho nên nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi đã có cái quyết tâm chiến đấu cao, đã vượt qua và sẵn sàng vượt qua mọi sự gian khổ hy sinh để đạt lấy cái mục đích của mình là giải phóng đất nước, để mà xây dựng một cái đất nước độc lập, hòa bình và hạnh phúc. The South Vietnamese people is fully conscious of the rights, so they are determined and they have a high determination and are ready to overcome all hardships and endure all sacrifices to reach their objectives. We are told that if the Americans withdraw, there will be a general massacre of the supporters of the key puppet government. What is your plan to deal with these people? Chúng tôi nghe nói rằng sau khi chiến tranh chấm dứt thì các mặt trận sẽ tàn sát những người trong chính quyền bù nhìn. Thì ý định của các bạn như thế nào? Bạn đã nghe ai nói cái điều đó? Chắc chắn rằng không phải là Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam chúng tôi nói cái điều đó. Who gave you such information? Certainly not the NFL. Vì chúng tôi nhận định rằng trừ một cái số ít người cố tình bán nước và giết hại đồng bào, thì là đại bộ phận những người hiện nay đang làm trong chính quyền bù nhìn hay là ở trong quân đội là bị bắt buộc phải làm với Mỹ. Họ căm thù Mỹ và không thể vui lòng để mà đi bắn giết và làm hại đồng bào và bà con của mình. Và khi họ có điều kiện thì họ là trở về với nhân dân. We think that apart from a very small minority of people who from their own will are traitors to the fatherland and willingly kill their compatriots, the great majority of the members of the Saigon administration only are forced by the Americans to do so. They greatly hate the aggressors, and they never willingly go to massacre
and harm their compatriots. And when they have favorable conditions, they will come back to the ranks of the people. Do đó mà chính sách của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam từ trước đến nay và từ nay về sau đối với những người đó chủ yếu là thuyết phục và khoan hồng và sẵn sàng hợp tác khi họ thật sự muốn chống Mỹ cứu nước. Therefore, the policy of the NFL up to now and from now on has always been mainly to persuade them. It's a policy of persuasion and leniency. And the NFL is ready to cooperate with them if they fight against the Americans. Chủ tịch Nguyễn Hữu Thọ vừa rồi cũng đã có trong một cái phỏng vấn của nhà báo Buxet mà thì cũng đã nói rõ cái điều này. In a recent interview to an Australian journalist, Wilfred Burchett, our President Nguyễn Hữu Thọ stated very clearly this thing. Mặt trận, ông Chủ tịch Nguyễn Thọ đã nói rằng là mặt trận cho rằng là có nhiều khả năng để mà hợp tác với những cái tổ chức, những cái lực lượng và những cái nhân vật ở miền Nam Việt Nam mà không kể đến cái quá khứ của họ. Our president told that we think that there are great possibilities for broadening the cooperation with the other organizations, forces and personalities in South Vietnam, regardless of their past activities. Will you state again what are the conditions of the National Liberation Front for negotiations? Điều kiện của các bạn để đi đến một cuộc thương lượng như thế nào? Ở đây thì chúng tôi đứng về mặt trận và nhân dân miền Nam Việt Nam và trả lời bạn cái điểm này. We answer you from the point of view of the NFL and the South Vietnamese people. Cũng một thời gian vừa qua thì Tổng thống Johnson và những người lãnh đạo ở Washington thì thường nói rằng là sẵn sàng thương lượng với Việt Nam. In the recent period, President Johnson and the rulers of the White House have often spoken of negotiations, and they say that they are ready to enter in negotiations with Vietnam. Nhưng mà đối với nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi đó thì chúng tôi cho rằng những cái lời nói về thương lượng hòa bình cũng như nói đến cái thiện chí hòa bình của Johnson, của chính phủ Johnson thì hoàn toàn là những cái lời mà giả dối để mà che đậy cái âm mưu thực tế của Mỹ là muốn xâm lược, mà muốn gây chiến ở miền Nam Việt Nam. But the South Vietnamese people always consider such words from Johnson and the rulers of the White House as deceitful allegations aimed at covering up the real intention to carry on the aggression in South Vietnam. Vì không ai có thể nào mà nghĩ rằng là Mỹ muốn thương lượng, trong lúc đó là Mỹ lại tăng cường quân đội vào miền Nam Việt Nam và tăng cường cái việc tàn sát nhân dân miền Nam Việt Nam, nghĩa là tàn bạo hơn bao giờ hết. Because nobody can believe that the US government is sincere in its goodwill for peace when it always intensify their war, their bombings of the population in South Vietnam. Và chúng tôi cho rằng là hòa bình thì có thể lặp lại ngay
nếu mà chính phủ Mỹ mà chấm dứt cái chiến tranh xâm lược ở miền Nam, chấm dứt cái việc mà tàn sát nhân dân miền Nam Việt Nam và chịu rút quân ra khỏi miền Nam Việt Nam. We hold that peace can immediately be restored in South Vietnam when the U.S. government stop all its war activities in South Vietnam, stop its massacre of the South Vietnamese people, stop their bombing, and withdraw all the troops from South Vietnam. Và cái điều mà nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi yêu cầu đó là Mỹ để cho nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi tự định đoạt lấy cái quyền sống còn của mình. Và yêu cầu như vậy là yêu cầu Mỹ phải rút quân và tôn trọng những cái quyền dân tộc cơ bản của chúng tôi. And we demand that the American government will let us decide ourselves of our destiny and settle our own affairs, and they must withdraw from South Vietnam. And they must respect the national rights of the South Vietnamese people. Chúng tôi nghĩ rằng những cái yêu cầu đó chúng tôi là rất là chính đáng. Chúng tôi yêu cầu là được tự do sống ở trên cái đất nước mình, cũng như nhân dân Mỹ là ở trên đất nước Mỹ. We think that such demands are most legitimate ones. We only ask for the right to live on our own soil, just like the American will have the right to live on their own land. How does the war affect the lives of your children? And what is your attitudes towards us, the American people? Chiến tranh có ảnh hưởng gì đến con cái các bạn? Các bạn nghĩ như thế nào về nhân dân Mỹ? Tôi rất là nghẹn ngào để trả lời với các bạn cái câu hỏi này. To answer you, this question means great pain to us. Các bạn có biết rằng là hàng chục vạn quân Mỹ ở miền Nam Việt Nam và hàng triệu tấn bom của Mỹ đưa đến miền Nam Việt Nam là nhằm vào cái việc giết hại nhân dân vô tội, trước hết là phụ nữ và nhi đồng chúng tôi. You know that hundreds of thousands of American soldiers and millions of tons of U.S. bombs are sent to South Vietnam to kill our innocent people, first our women and children. Trong các cái cuộc hành quân càn quét thì khẩu hiệu của quân Mỹ là phải đốt sạch, phá sạch và giết sạch. Và chúng nó đã giết mọi người mà chúng đã gặp, kể cả trẻ con, bắn giết, xé xác, ném vào lửa, phun hơi độc vào các hầm trú ẩn, tất cả mọi cái thủ đoạn dã man nhất. During their operations, the American soldiers are carrying on the policy of killing all, destroying all, and burning all. And they kill everybody they meet, including the children. The children are shot, are quartered, thrown into fire, and toxic gas are thrown into the air shelters. Mỗi ngày thì hàng ngàn máy bay, kể cả những cái máy bay chiến lược B-52 thì ném hàng ngàn tấn bom. Một năm như vậy là gần 1 triệu tấn bom. Đủ các loại, từ cái loại bom nổ có mảnh, bom bi để gây sát thương, đến bom napalm, bom năng tinh, các chất độc hóa học và hơi độc, thiêu hủy những cái làng mạc và cả người và đến cả cái cây cỏ. Every day, thousands of American planes, including the
B-52 bombers ran thousands of tons of bombs. One million of tons per year. And bombs are of every types, from explosive bombs, fragmentation bombs, to napalm and phosphorus bombs. And toxic chemicals are sprayed also. And they destroy our villages, our human lives and the vegetation. Và con em chúng tôi là những người nạn nhân đầu tiên của những cái cuộc tàn sát đẫm máu đó. Và chúng nó đã bị giết bằng những cái chết đau đớn nhất cho chúng nó và cho những người cha mẹ mà phải chứng kiến những cái cảnh đau thương đó. And in such raids, the children are the first victims. They die with terrible death, and it's a great pain for their parents, who must witness such sights. Bom napalm thì đã đốt cháy những cái đứa con em chúng tôi. Có những cái trường học bị dội bom napalm thì làm thiêu đốt hàng chục đứa trẻ con và làm những hàng chục đứa khác là bị thương tật suốt đời. There are schools who have been ran with napalm bombs, and in such a sea of fire, the little school children are burnt, charred, and those who can survive are crippled for life. Chất độc và hơi độc hóa học cũng là giết hại và đầu độc trước hết là những cái thân thể trẻ thơ yếu ớt. The toxic chemicals and poison gas also make first victims among the children because they are the weakest. Một cái ví dụ như là trong tháng 2 vừa qua đó, năm 16 thì ở tỉnh Cà Mau sau 9 lần phun hơi độc thì đã có 3.000 người bị nhiễm độc, trong đó là có 1.000 trẻ em. Let's take an example. Last February in Cà Mau province, after 9 sprayings of toxic chemicals, 3,000 people have been affected, and among them 1,000 children. Dưới làn bom đạn của Mỹ, cái chết đe dọa con em chúng tôi hàng giờ hàng phút. Giữa lúc chúng đang nô đùa trong lớp học, hay là ngay trong giấc ngủ, và cả trong lúc chúng đang bú mẹ. Under the rain of bombs of the Americans, death is threatening our children at every minute when they are playing, when they have their classes, and during their meals, during their sleep, or even when babies are suckling. Biết bao nhiêu trẻ con ở miền Nam Việt Nam sanh ra khỏe mạnh thì nay cũng đã trở thành nên những cái thân hình mà tàn phế suốt đời. How many of our children in South Vietnam, when they were born, they were healthy, but now they have crippled for life. Và biết bao nhiêu trẻ con của chúng tôi là sống bơ vơ, không cha, không mẹ, không nhà cửa. And how many of our children have to lead a forlorn life, homeless, orphans, because they are orphans now. Và có thể nói rằng tất cả con em miền Nam Việt Nam chúng tôi thì hiện nay là thiếu những cái quyền lợi tối thiểu nhất của những đứa trẻ con bình thường. We can say that our South Vietnamese children now lacks the most
the minimum rights of any children in the world. Chúng thiếu chúng không được tự do học hành, chúng không được tự do vui chơi, và những cái ngay đến cái sống còn của chúng nó thì cũng không được đảm bảo. They can't even enjoy freely the right to study freely, to go to school, and even the simple right to live. They can't enjoy it. Và ngay một cái quyền mà gọi là người con được gần gũi cha mẹ mà, và cái đó cũng đứng về người mẹ mà, là cái quyền được sống gần con mà, thì cái đó cũng bị tước mất ở miền Nam Việt Nam. And even the right to live together with their parents, they can't have it. They are always separated from their parents. Ví dụ như các bạn xem như chúng tôi ở đây mà, thì có thể nói rằng tất cả những chị em ở trong cái đoàn đại biểu phụ nữ này mà, thì nghĩa là không được ở gần con, suốt năm phải xa con, và ngay xa chồng. We can say, for example, even from our own experience, both of us in a delegation, we can't live together with our children. Mostly we are separated from them and also from our husbands. Và cái câu hỏi mà khi con chúng tôi gặp chúng tôi đó, chừng nào thì có thể chúng con nghĩa là ở gần mẹ luôn luôn. And I can say that there's one question that my own children most often ask me is, Mama, when can I live together with you all the year? Các bạn Mỹ, những người cha mẹ, những người mẹ Mỹ, các bạn có thể nào tán thành để cho binh lính Mỹ, chồng con anh em của mình đi giết hại những cái đứa trẻ con vô tội ở miền Nam Việt Nam không? Friends from America, mothers and parents from America, will you agree any longer that your sons, your husbands will continue to go on and kill the innocent children of South Vietnam? Các bạn có thể các bạn nghĩ như thế nào về những cái sự đau khổ của những người cha mẹ ở miền Nam Việt Nam, phải chứng kiến những cảnh con em mình chết chóc và phải luôn luôn xa những người thân yêu nhất của mình? What will you think if your own children will have to live such a life, and if foreign troops always go to trample on your land? Nhân dân miền Nam Việt Nam chúng tôi cũng như nhân dân Việt Nam, nghĩa là tất cả nước Việt Nam, thì chúng tôi không hề có một cái thù hằn gì với nhân dân Mỹ. Ngược lại, từ trước nay thì chúng tôi khâm phục cái truyền thống yêu chuộng tự do và công lý của nhân dân Mỹ. The South Vietnamese people, as well as the people of whole Vietnam, had not the least enmity towards the American people. On the contrary, we have always admired your tradition of love for freedom and justice. Nhưng mà hiện nay á, thì đối với những kẻ xâm lược Mỹ ở miền Nam đó, thì nhân dân miền Nam Việt Nam, những người cha mẹ ở miền Nam Việt Nam có một cái mối thù sâu sắc đối với những cái tội ác, đau khổ mà họ đã gây ra đối với cho nhân dân chúng tôi. But now the South Vietnamese people have a deep hatred with the American aggressors who are killing our people and causing countless sufferings and mournings to our people.
Nhưng mà chúng tôi cũng phải nói rằng là đối với nhân dân Mỹ thì nhân dân chúng tôi luôn luôn phân biệt là bọn xâm lược Mỹ và nhân dân Mỹ. But we can say that we always make a clear distinction between the American people and the American government, the rulers. Nhân dân chúng tôi theo dõi với một cái lòng xúc động và biết ơn đặc biệt đối với cái phong trào nhân dân Mỹ lên tiếng phản đối cái cuộc chiến tranh là phi nghĩa của chính phủ Johnson và ủng hộ cái quyền độc lập và tự quyết của nhân dân miền Nam Việt Nam. Our Vietnamese people have always followed with great emotion and particular gratefulness the movement of the American people in protest of the aggressive war of the Johnson government and in support of our rights for independence and right to self-determination. Chúng tôi tin tưởng rằng là nhân dân Mỹ sẽ không có thể nào mà để cho chính phủ Mỹ tự do làm ô uế cái danh dự của nước mình. And we firmly believe that the American people will never allow their government to tarnish their good name, their honor. Và đặc biệt là chúng tôi tin tưởng rằng những người phụ nữ Mỹ là những người thông cảm với những cái đau khổ của nhân dân và phụ nữ miền Nam thì sẽ là những người mà hoạt động tích cực để làm cho cho cái cuộc chiến tranh xâm lược của Mỹ miền Nam sớm chấm dứt, để cho nhân dân và phụ nữ miền Nam chúng tôi đỡ đau khổ, và cũng đồng thời nghĩa là cũng tránh cho những người phụ nữ Mỹ có chồng con đi chết một cái chết vô ích và nhục nhã. We are confident also that particularly it will be the women of the United States who will understand most our sufferings. So you will increase your activities so to put the earliest possible an end to all such sufferings, to end the war, so that to relieve us from such sufferings and mournings, and also to relieve yourselves from the losses of your sons, your dead sons in that terrible war, to prevent such useless death for your sons. Và cuối cùng thì chúng tôi muốn nhờ bạn là chuyển lợi đến tất cả những người bạn Mỹ, nhân dân Mỹ, lời chào hữu nghị của chúng tôi, và cũng nhờ bạn chuyển lại cái lời biết ơn chân thành đối với tất cả những cái sự hoạt động của các bạn từ trước đến nay và từ nay về sau. To end, we would like you to forward to all our American friends our friendly greetings and our sincere gratitude for all the activities they have developed to end war in Vietnam, and our wishes that they will be further increased. Cảm ơn. Thank you very much.